Hello các bạn, thì hôm nay mình sẽ dùng Lightning để PvP nha. Đây là ạc mới của mình. Trong 4 ngày qua mình đã dành thời gian để cài ạc này. Dạo này mình đang hết tiền nên chưa nạp ra bước mua skin được. Giờ mình sẽ đi cày thông thạo cho Lightning nhé. Before you go and walk away, yeah, you better know where you're going. Hey, yeah, yeah. You're a wanderer just like me. Hey, yeah, yeah, you better know where you're going. Quay cho hẳn trái hệ Doan luôn. Thôi thì tặng cho ông thần biển vậy. Tự nhiên máy lắc quá các bạn ơi. Ai nghĩ bé bé con đường về cũng chẳng có xa. Ai về
chơi combo với Yama. Let me take you home, baby. Làm việc from 9 to 5. Anh có thật mỏi mệt em. Của ông nào đây? Đường về tuyệt nhiên là không khó, nhưng mà có lẽ sự cố đã sẽ khiến đôi chân em mỏi đó. Em đi đâu xa nên anh đưa về nhà. Đừng về một mình vì đường nhiều. Thôi mọi người xem và nghe nhạc đi nhé, mình lười nói quá. Dừng bao nhiêu lần đèn đỏ chỉ khiến anh vui thôi. Tim em đã ngủ rồi, chân em đã ngủ rồi, đúng cô đã về rồi. Em vẫn một mình thế thôi. Đêm nay sẽ thật dài. Em cũng đã mệt nhoài. Thì ai đưa em về đêm nay? Bé con đường về cũng chẳng có xa. Đưa em về qua ba ngã năm, ba ngã ba lần nhà. Take me back, bé con đường về cũng chẳng có xa. Đêm khuya rồi sao không có ai đưa em đi về nhà. La la la, la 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 la. Ai đưa em về? La la la, la la. Con phố ngoài kia cũng nhớ rằng em đi qua nơi đây biết bao lần, và ai cũng nhận dần chẳng có đúng hẹn những nơi em dừng chân. No babe, đêm nay sẽ thật dài. Anh biết giờ này em đang cảm thấy một bước em đi thật mệt nhoài vì sương rơi đêm lần đây. Thì sao em không để anh đưa em về nhà trong đêm nay? all the time. Coffee goes cold, your